Cầu thủ đội tuyển trẻ Afghanistan tử nạn thương tâm khi cố bám trên máy bay Mỹ rời Kabul. Hàng ngàn người vẫn chờ đợi mỏi mòn bên ngoài sân bay Kabul. Hình ảnh gây sốc, em bé được truyền qua hàng rào thép gai để lính Mỹ đưa rời khỏi Afghanistan. Tiêm kích Mỹ quần thảo bầu trời Kabul, đảm bảo việc sơ tán. Trung Quốc tin tưởng Taliban sẽ khác xưa, lịch sử đau thương sẽ không lặp lại. Nghi phạm đòi kích nổ xe tải gần Điện Capitol đã đầu hàng. Syria tuyên bố đánh chặn tên lửa Israel. Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt cập nhật những tin tức nóng hổi nhất trên kênh FPNC. Zaki Anwari, 19 tuổi, cầu thủ của tuyển bóng đá trẻ quốc gia Afghanistan vừa được xác định là nạn nhân tử vong khi bám càng máy bay C-17 của không quân Mỹ để rời khỏi sân bay Kabul. Khi chiếc máy bay cất cánh, cậu thiếu niên đã rơi xuống và qua đời trên đường băng. Báo New York Post dẫn nguồn truyền thông địa phương cho biết em trai của cầu thủ trẻ dường như cũng thiệt mạng khi cố gắng rời khỏi sân bay Kabul. Người thân mô tả sự việc vô cùng kinh hoàng, cho biết với Vice News rằng chân tay con đã mất đi. Chính tôi đã đưa thi thể con về nhà. Anh em Zaki đã rời khỏi nhà, lấy giấy tờ tùy thân và đi đến sân bay mà không thông báo cho gia đình. Trước đó, khi Taliban chiếm đóng thủ đô Afghanistan từ hôm Chủ nhật, đám đông hàng ngàn người đã ồ ạt đổ về sân bay Hamid Karzai với hy vọng có thể di tản. Hàng trăm người thậm chí đã đuổi theo máy bay không quân Mỹ khi nó tăng tốc trên đường băng và ít nhất 2 người đã rơi xuống từ không trung. Trong khi đó, chiếc C-17 cuối cùng đã an toàn rời khỏi Kabul, chở theo tới 640 người, gấp 5 lần số lượng hành khách thông thường. Cơ quan điều tra đặc biệt thuộc không quân Mỹ cho biết, bên cạnh những tai nạn chết người được báo chí đưa tin, giới chức Mỹ còn phát hiện các mảnh thi thể người bị mắc kẹt trong khoang càng đáp. Sự việc được ghi nhận khi vận tải cơ C-17 hạ cánh xuống sân bay quân sự Al-Udeid ở Qatar. Hôm qua 19 tháng 8, hàng ngàn người Afghanistan gồm phụ nữ và trẻ em vẫn tiếp tục kéo đến sân bay Kabul với hy vọng có thể rời bỏ đất nước, không chấp nhận sự kiểm soát của Taliban. Một quan chức NATO giấu tên cho biết ít nhất 18.000 người đã được sơ tán khỏi Afghanistan. Trong khi đó, Taliban kêu gọi đoàn kết cả nước và yêu cầu chức sắc địa phương thuyết phục người dân không ồ ạt di tản. Mặt khác, Reuters dẫn nguồn một số nhân chứng nói rằng chiến binh Taliban đang ngăn cản nhiều người di chuyển tới sân bay, bao gồm cả người có đầy đủ giấy tờ cần thiết. Kể từ khi chiếm được thủ đô hôm 15 tháng 8, Taliban đang cố gắng thể hiện thái độ ôn hòa và kiềm chế, tuyên bố họ muốn hòa bình và không tìm cách trả đũa những kẻ thù cũ, cũng như sẽ tôn trọng quyền phụ nữ trong khuôn khổ luật Hồi giáo. Tổng thống Mỹ Joe Biden cho rằng Taliban cần phải đưa ra những quyết định và hành động phù hợp nếu như muốn có được sự công nhận quốc tế. Thêm một hình ảnh chấn động khác về cuộc chạy loạn đầy gian khổ tại Afghanistan. Đó là giữa đám đông hỗn loạn bên ngoài sân bay Kabul, một em bé đã được truyền qua hàng rào thép gai giao cho lính Mỹ bên trong sân bay. Hình ảnh cho thấy sự tuyệt vọng của nhiều người dân đất nước Trung Á. Họ muốn rời khỏi quê hương bằng mọi giá khi Taliban chiếm quyền kiểm soát chỉ sau 11 ngày tiến công thần tốc. Hiện chiến binh Taliban và binh sĩ Mỹ đang tuần hành nhiều vòng quanh sân bay. Hôm qua, binh sĩ Mỹ đã bắn hơi cay để giải tán dòng người tập trung quá đông xung quanh phi trường Kabul. Mỹ và các đồng minh phương Tây đang chịu áp lực lớn về việc di tản công dân rời khỏi Afghanistan. Trong khi đó, Taliban kêu gọi người Afghanistan chờ đợi ròng rã bên ngoài sân bay Kabul hãy quay về nhà. Nhóm phiến quân Hồi giáo nói không muốn làm tổn thương bất kỳ ai. Tuyên bố được đưa ra hôm 19 tháng 8, trong khi vào ngày hôm trước đó, Taliban đã bắn vào dòng người biểu tình khiến 3 nạn nhân tử vong. Tiêm kích chiến đấu của Mỹ hiện đang bay giám sát trên bầu trời Kabul nhằm đảm bảo an toàn cho tiến trình sơ tán công dân, theo Lầu Năm Góc cho biết hôm 19 tháng 8. Giới chức Mỹ nói thêm, không có chạm trán căng thẳng hay sự can thiệp của Taliban đối với quá trình di tản. Thiếu tướng William Taylor cho biết, nhiều cổng vào sân bay Kabul đã được mở với khoảng 5.200 binh sĩ canh gác. Phát ngôn viên Lầu Năm Góc John Kirby nói rằng, chúng tôi đã đưa ra thông điệp, bất kỳ đòn tấn công nào đối với người Mỹ hay quá trình sơ tán của Mỹ ở sân bay đều sẽ nhận lấy đòn đáp trả tổng lực. Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov hôm 19 tháng 8 cho biết, Nga đã sẵn sàng quay lại bàn đàm phán hòa bình theo hình thức Moscow với Afghanistan. Giao thức Moscow bao gồm nhiều cuộc gặp gỡ tiến hành từ năm 2016 ở thủ đô Nga với sự tham gia của các bên đại diện Afghanistan và những nước khác có lợi ích liên quan. Ngoại trưởng Lavrov cho hay Moscow ủng hộ một chính phủ chia sẻ quyền lực trong thời kỳ chuyển tiếp để ổn định tình hình tại Afghanistan.
Đầu tuần này, ông Lavrov đã thảo luận tình hình Afghanistan với những người đồng cấp Mỹ, Trung Quốc và Thổ Nhĩ Kỳ. Khác với phương Tây, Nga không giữ lập trường đối nghịch với Taliban và cũng không rút nhân viên sứ quán rời khỏi đất nước Trung Á khi Taliban trỗi dậy nắm quyền. Bên cạnh Nga, một cường quốc khác tiến hành nhiều cuộc đối thoại với Taliban là Trung Quốc. Hôm 19 tháng 8, Bắc Kinh nói rằng họ tin tưởng Taliban đã thay đổi và lịch sử đau thương sẽ không lặp lại. Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc Hoa Xuân Ánh cho hay, mặc dù tình hình ở Afghanistan vẫn chưa rõ ràng, chúng tôi tin tưởng lịch sử sẽ không lặp lại. Taliban hiện giờ có đường lối rõ ràng và hợp lý hơn lần nắm quyền trước đó. Chúng tôi khuyến khích và hy vọng Taliban sẽ duy trì quan điểm tích cực. Bà Hoa nói thêm, chúng tôi cũng nhận thấy một số người liên tục gặp áp lực và không tin tưởng vào Taliban. Tôi chỉ muốn nói rằng, trên đời này không có thứ gì là không thay đổi. Chúng ta không nên chỉ nhìn vào quá khứ mà còn phải hành động ở hiện tại. Chúng ta không thể giữ lối tư duy bảo thủ, phớt lờ những sự phát triển của tình huống hiện nay, không thể cứ cố chấp vô lý và phi thực tế. Nói về quan hệ phức tạp giữa Trung Quốc với Afghanistan, theo CNN, Bắc Kinh từ lâu vốn cảnh giác trước sự hiện diện quân sự của Mỹ ở Afghanistan, đất nước có chung 80 km đường biên giới với khu tự trị Tân Cương. Nhưng trên thực tế, Bắc Kinh được hưởng lợi nhờ sự ổn định tương đối mà quân Mỹ thiết lập ở Afghanistan. Trong thời gian tới, Trung Quốc sẽ phải đặc biệt lo ngại Afghanistan trở thành cơ sở cho các nhóm chiến binh cực đoan, kêu gọi giành độc lập cho khu tự trị Tân Cương với đa số người dân theo Hồi giáo. Đây cũng là vấn đề mà Ngoại trưởng Vương Nghị đặt ra trong cuộc gặp với các thủ lĩnh Taliban và được trấn an rằng Taliban sẽ không cho phép bất kỳ lực lượng nào sử dụng lãnh thổ Afghanistan để làm tổn hại cho Trung Quốc. Một người đàn ông tên Floyd Ray Roseberry đã ra đầu thú, nhận là người đã đặt thiết bị nổ trên xe tải gần Điện Capitol Mỹ vào hôm thứ Năm 19 tháng 8. Do sự việc, một khu vực của thủ đô Washington đã tê liệt trong vòng hơn 5 giờ. Trước đó, cảnh sát tìm thấy nhiều nguyên liệu chế tạo chất nổ trên xe tải. Trụ sở tòa án tối cao đã phải di tản khẩn cấp. Nghi phạm đến từ bang Bắc Carolina đã tuyên bố rằng nếu tôi cho nổ tung chiếc xe tải này, đó là do ông Joe Biden, cách mạng đã bắt đầu. Cảnh sát trưởng Capitol, sĩ quan Thomas Manager, cho biết nghi phạm Roseberry đã đổ xe tải và cố thủ nhiều giờ đồng hồ gần Thư viện Quốc hội Mỹ. Chúng tôi đã cố gắng đàm phán thuyết phục ông Roseberry. Ban đầu chúng tôi dùng bảng trắng để viết chữ, sau đó cho robot giao điện thoại cho ông ấy để nói chuyện. Nhưng ông ta từ chối dùng điện thoại. Một lúc sau, ông ấy bước ra khỏi chiếc xe và đầu hàng. Vợ cũ của Roseberry cho biết ông này bị tâm thần phân liệt, từng đe dọa dùng vũ khí hành hung cô. Họ đã ly hôn vào 8 năm trước. Hệ thống phòng không của Syria vào hôm 19 tháng 8 đã can thiệp đòn tấn công thù địch của Israel nhằm vào vùng ngoại ô thủ đô Damascus. Theo đài truyền hình nhà nước Syria đưa tin, một quan chức quân đội nước này cũng khẳng định kẻ thù Israel đã tấn công chúng tôi với đòn tên lửa từ phía đông nam Beirut. Quan chức cho rằng tên lửa đã đe dọa hai thành phố Damascus và Homs. Trong khi đó, quân đội Israel không đưa ra bình luận gì. Một chiếc trực thăng của Tây Ban Nha vào hôm qua đã giải cứu người phụ nữ được tìm thấy trên tàu hàng cách quần đảo Canary của Tây Ban Nha 135 dặm. Cô được cho là nạn nhân trên chiếc thuyền di cư bị lật trên biển. Khoảng 37 người di cư khác e rằng đã thiệt mạng. Theo người sống sót duy nhất nói với đội cứu hộ Tây Ban Nha, lực lượng cứu hộ cũng không tìm thấy bất kỳ dấu hiệu sự sống nào trên biển. Người phụ nữ đã được chở tới bệnh viện với tình trạng mất nước, sau đó hai thi thể đã được trục vớt. Từ đầu năm đến nay, hơn 7.500 người di cư đã thực hiện hải trình nguy hiểm từ Tây Ban Nha đến quần đảo Canary, tăng gấp đôi so với cùng kỳ năm ngoái và tăng gần gấp 16 lần so với năm 2019. Vấn đề thảm kịch nhân đạo này gây đau đầu cho giới chức Tây Ban Nha và châu Âu. Bão nhiệt đới Grace đang gây mưa lớn ở vùng ven biển Caribe từ hôm qua 19 tháng 8, tuy nhiên không gây ra thiệt hại lớn. Cơn bão di chuyển về hướng vịnh Mexico và có thể mạnh dần lên. Giới chức bang Quintana của Mexico, nơi quản lý các resort nghỉ dưỡng nổi tiếng ở Cancun và Tulum. Giới chức bang Quintana của Mexico, nơi quản lý các resort nghỉ dưỡng nổi tiếng ở Cancun và Tulum, cho biết hiện chưa ghi nhận thương vong ở các khu vực trên đường đi của bão Grace. Tuy nhiên, dự báo cơn bão gây lượng mưa lớn từ 10 đến 20 cm ở vùng bán đảo Yucatan trong suốt ngày hôm nay. Mưa lớn có thể gây lũ cuốn, lũ quét, vì vậy người dân cần đề phòng, sẵn sàng di tản. Quân đội đã được triển khai đến những khu vực có nguy cơ xảy ra lũ và sạt lở. Trước đó, bão Grace đã hoành hành gây mưa lũ ở Haiti và Jamaica vào đầu tuần này. Đến trưa hôm qua, cơn bão di chuyển với vận tốc 97 km/h. Lính cứu hỏa đang chạy đua với thời gian trong cuộc chiến với cháy rừng hung hãn ở miền nam nước Pháp. Điều kiện gió lớn khiến đám cháy lan rất nhanh ở vùng Var.
Khoảng 1.100 lính cứu hỏa đã dùng máy bay dội nước liên tục xuống diện tích bị cháy, rộng khoảng 7.000 hectare. Trong khi đó, hàng ngàn người đã rời bỏ nhà cửa, sơ tán đến các trại tị nạn. Ngọn lửa vẫn thăng thế và bùng phát không kiểm soát, tính đến ngày 19 tháng 8. Tuy nhiên, giới chức Pháp cho biết sẽ tận dụng thời cơ gió dịu hơn và nhiệt độ xuống thấp hơn vào hôm nay để ra sức dập tắt cháy rừng, không để tiếp tục lan rộng. Chúng tôi sẽ cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất trong bản tin nóng phát sóng vào lúc 15 giờ 30 hàng ngày trên kênh FBNC. Xin mời quý vị đón xem.